Xin chào cộng đồng Pi Network. Trong video này mình sẽ dịch bài phát biểu của Nicholas trong ngày Pi Day 1, ngày 14 tháng 3 vừa qua. Tuy nội dung có cũ, nhưng giá trị của nó cực kỳ to lớn. Các pioneer hãy lắng nghe lời dịch để hiểu rõ hơn tầm quan trọng của mình trong hệ thống Pi Network nhé. Các bạn hãy nhớ, Open Mainnet sớm hay muộn, phụ thuộc không ít vào những việc bạn có thể làm cho Pi Network. Trước khi bắt đầu, xin mọi người cho mình xin một đăng ký, một like, một share để khích lệ tinh thần cống hiến của mình nhé. Ok, xin mời các bạn theo dõi. Xin chào các pioneer, chúc mừng ngày Pi Day năm 2023. Như nhiều người trong số các bạn đã biết, chúng ta kỷ niệm ngày Pi vào ngày 14 tháng 3, không chỉ vì nó xuất hiện như 14 trên một số lịch, mà còn vì nó đánh dấu kỷ niệm 4 năm từ khi Pi Network chính thức được ra mắt. Wow, thời gian trôi nhanh quá. Trong năm vừa qua, chúng ta đã đạt được những thành tựu lớn như cho phép xác minh danh tính hàng loạt, Max KIC, triển khai cơ chế đào tạo tự động mới, di chuyển các pioneer vào mainnet, phát hành các công cụ phát triển Pi Platform, và nhiều hơn thế nữa. Hôm nay, chúng tôi sẽ chia sẻ một số tin tức thú vị và thông điệp chính, mục tiêu không chỉ để thông tin cho bạn mà còn truyền cảm hứng cho bạn tự hành động. Pi Core Team và Pioneer đã thực hiện những ưu tiên đã được chúng ta chia sẻ để xây dựng một dự án phản ánh mục tiêu chung của chúng ta là một mạng lưới công bằng, phân phối được xây dựng trên Pi. Cộng đồng Pi Network, bao gồm Pioneer, Pi Core Team và các nhà phát triển cộng đồng. Giờ đây, chúng ta cần tập trung vào những gì cả cộng đồng Pi có thể làm cùng nhau để đạt được các mục tiêu chính của mạng nội bộ và đưa chúng ta gần hơn đến mạng mở. Đó là hai mục tiêu. Một, xác minh danh tính KIC hàng loạt của hàng chục triệu pioneer, tiếp theo là di chuyển số dư đào Pi trên điện thoại của họ đến blockchain Pi. Mọi người thực hiện KIC và chuyển Pi của họ lên blockchain. Hai là, tạo ra các tiện ích thực tế cho tiền điện tử Pi thông qua hệ sinh thái Pi. Mọi người có thể sử dụng Pi của họ cho các ứng dụng, hàng hóa và dịch vụ. Chúng ta đạt được những mục tiêu này và chúng ta sẽ hạ tường lửa mainnet. Như được giải thích trong sách trắng tháng 12 năm 2021, những mục tiêu mạng nội bộ này là điều tiên quyết để chúng ta đạt được mạng mở. Để đạt được những mục tiêu này, cần sự đồng lòng và đóng góp của tất cả thành viên trong cộng đồng Pi Network. Hôm nay, chúng tôi chia sẻ một số phiên bản sản phẩm và chúng tôi sẽ cung cấp hướng dẫn cụ thể về cách các pioneer có thể đóng góp cho Pi Network và các mục tiêu mạng nội bộ của nó một cách đa dạng hơn để đạt được kết quả nhanh hơn. Và tất cả những điều này được liên kết với một chủ đề trung tâm là tôi có thể làm gì cho Pi. Ban lãnh đạo, đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét những gì ban lãnh đạo đang làm, sau đó chúng ta sẽ nói về các nhà phát triển cộng đồng và pioneer. Như một phần của mục tiêu đầu tiên, hôm nay ban lãnh đạo đang mở KIC cho tất cả mọi người. Để đạt được điều này, chúng tôi giới thiệu chương trình KIC tạm thời cho các tài khoản có các tính năng phức tạp hơn, cho phép thuật toán thực hiện các kiểm tra bổ sung, sau khi họ đã nộp tài liệu và được thông qua kiểm tra bởi người xác thực. Chúng tôi cũng đang thêm một tính năng mới cho phép pioneer gửi thông báo mời KIC đến các thành viên của nhóm giới thiệu và các vòng bảo mật để khuyến khích họ bắt đầu quá trình KIC của riêng mình và quá trình di cư sang mainnet. Là một phần của mục tiêu thứ hai, xây dựng tiện ích, chúng tôi đang phát hành một giao diện mạng thử nghiệm, trình diễn các ứng dụng cộng đồng. Tại mạng thử nghiệm, các pioneer có thể khám phá các ứng dụng Pi đang trong quá trình phát triển, đóng góp ý kiến cho cộng đồng nhà phát triển ứng dụng và xem trước những gì mà hệ sinh thái mainnet sẽ có sau này. Xin hãy cẩn thận khi thử các ứng dụng chưa hoàn thiện và báo cáo bất kỳ vi phạm chính sách nào cần thiết. Để hỗ trợ việc tạo tiện ích, ban lãnh đạo cũng đã cải tiến nhiều nguồn tài nguyên cho nhà phát triển, chẳng hạn như API thanh toán từ ứng dụng tới người dùng, ví Pi cho nhà phát triển, và thúc đẩy cuộc thi hackathon thông qua ứng dụng Pi, Brainstorm. Ngoài ra, chúng tôi còn giới thiệu hai chương trình đại sứ sáng tạo tiện ích mới, 1. Đại sứ hệ sinh thái, và 2. Đại sứ doanh nghiệp địa phương. Đại sứ hệ sinh thái sẽ tích cực tìm kiếm, tiếp cận và thu hút các nhà phát triển chuyên nghiệp để xây dựng các ứng dụng Pi mới, hoặc làm cho các ứng dụng hiện có của họ tương thích với Pi. Đại sứ doanh nghiệp địa phương sẽ giúp đưa các doanh nghiệp lên Pi. Nhiều doanh nghiệp địa phương nhỏ ở nhiều nơi trên thế giới đã chấp nhận Pi như một hình thức thanh toán cho hàng hóa và dịch vụ thực, và các pioneer có thể đóng vai trò quan trọng trong việc đưa các doanh nghiệp mới vào mạng lưới này. Thứ hai,
chúng ta hãy xem những gì các nhà phát triển cộng đồng đang làm. Điều này có thể được nhìn thấy qua cuộc thi Pi Hackathon vào quý 1 2023 vừa qua. Với hơn 360 đề xuất cuối cùng trong cuộc thi, các nhà phát triển trên khắp thế giới đã trình diễn nhiều ứng dụng chất lượng, như các ứng dụng cho phương tiện truyền thông xã hội, tài chính, thị trường, trò chơi, tin tức và nhiều hơn nữa. Bạn được mời để xem xét các dự án trong cuộc thi Pi Hackathon trên ứng dụng Pi Brainstorm trước khi chúng được thêm vào giao diện chính của mạng testnet. Những nỗ lực này của các nhà phát triển cộng đồng đóng góp cho sự phát triển của Pi Network và hệ sinh thái bằng cách xây dựng các ứng dụng di động có thể mang lại lợi ích thực sự cho các pioneer. Trong tương lai gần, chúng tôi sẽ triển khai thêm các chương trình phát triển để hỗ trợ cho việc xây dựng ứng dụng Pi của bạn một cách tốt hơn. Điều thứ ba, chúng ta hãy xem những điều Pi can thiệp được. Dù đã đạt được những thành tựu đầy hứa hẹn, nhưng mục tiêu chúng ta hướng đến mới thực sự hấp dẫn hơn cả, đó chính là chuyển từ mainnet kín sang open mainnet. Tuy nhiên, chúng ta chỉ có thể đạt được mục tiêu này khi tất cả các thành viên trong Pi Core Team, các nhà phát triển cộng đồng và các pioneer cùng nhau đóng góp nỗ lực của riêng họ để chuẩn bị cho mạng trong giai đoạn trưởng thành và sẵn sàng cho thời kỳ open mainnet. Nói cách khác, nếu chúng ta muốn mạng mở sớm hơn, chúng ta phải làm việc cho nó. Cụ thể, chúng ta cần đạt được hai mục tiêu mà tôi đã đề cập trước đó. Đó là KIC đại trà và di chuyển sang mainnet, và xây dựng tiện ích. Bây giờ khi tất cả các thành phần cơ bản của hạ tầng KIC và hệ sinh thái đã được phát hành, đã đến lúc các pioneer hợp sức và xây dựng về hai mục tiêu này. Đối với mục tiêu KIC đại trà và di chuyển sang mainnet, có 3 điều bạn có thể làm để đóng góp cho mục tiêu đầu tiên là KIC đại trà và di chuyển sang mainnet. Thứ nhất, hoàn thành KIC và di chuyển sang mainnet nếu bạn chưa làm. Vì vậy, hãy nộp đơn KIC của bạn ngay bây giờ. Và hoàn thành mainnet checklist để di chuyển sang mainnet. Danh sách bao gồm các mục như tạo và xác nhận ví blockchain của bạn nơi bạn có thể lưu trữ Pi của mình. Thứ hai, bạn có thể trở thành người xác thực KIC để cho phép người khác KIC. Tốc độ và lưu lượng tiến độ KIC và di chuyển của một khu vực phụ thuộc vào sự có sẵn đầy đủ và công việc có trách nhiệm của những người xác thực trong khu vực đó. Hãy hợp sức để tăng tốc quá trình KIC và di chuyển trong khu vực của bạn. Và thứ ba, nhắc nhở bạn bè của bạn về KIC. Bạn có thể nhắc nhở họ bằng bất kỳ cách nào bạn muốn, bao gồm tính năng chúng tôi mới phát hành, là gửi thông báo mời KIC, cho đội giới thiệu và vòng bảo mật của bạn. Tóm lại, Pioneer có thể giúp tăng tốc quá trình KIC và di chuyển của mạng, bằng cách chuẩn bị cho mình, cho phép và khuyến khích người khác chuẩn bị cho mainnet. Đối với mục tiêu thứ hai của việc xây dựng tiện ích, có một vài điều bạn có thể làm. Đầu tiên, tất nhiên, hãy phát triển các ứng dụng Pi nếu bạn có thể, nếu bạn có kỹ năng kỹ thuật phần mềm và có thể phát triển ứng dụng web, hãy tự xây dựng một ứng dụng Pi. Nếu bạn có tầm nhìn sản phẩm mạnh mẽ, hãy tìm đối tác và nhà phát triển trong Brainstorm, chat hoặc trong đời sống thực để bắt đầu xây dựng ứng dụng Pi. Hiện đã có nhiều tài nguyên cho các nhà phát triển xây dựng trên Pi, và sẽ có nhiều hơn khi hệ sinh thái phát triển. Nhưng bạn không nhất thiết phải phát triển ứng dụng một mình để giúp xây dựng hệ sinh thái. Nếu bạn có bất kỳ ý tưởng nào có thể xây dựng ứng dụng hoặc chuyển đổi ứng dụng web hiện có thành ứng dụng Pi, bạn có thể tham gia chương trình đại sứ hệ sinh thái mới. Bạn cũng có thể trở thành đại sứ doanh nghiệp địa phương. Doanh nghiệp địa phương là một thành phần quan trọng trong hệ sinh thái Pi và sẽ đóng góp tuyệt vời cho việc xây dựng cơ sở hạ tầng và tiện ích cho mạng lưới. Cuối cùng, hãy sử dụng và đánh giá các ứng dụng Pi. Ngay cả khi bạn không thể tham gia xây dựng hoặc tham gia các nỗ lực trên, bạn có thể đóng góp bằng cách sử dụng các ứng dụng Pi của chính mình, để giúp nhà phát triển xây dựng các ứng dụng hữu ích hơn, cuối cùng sẽ phục vụ bạn, những pioneer. Kết thúc, cảm ơn tất cả các pioneer đã đồng hành cùng Pi Network trong một năm tuyệt vời nữa. Bây giờ, hơn bao giờ hết, chúng ta phụ thuộc vào mọi người trong cộng đồng Pi để đồng hành và cộng tác đạt được mục tiêu chung của chúng ta. Để tiến gần hơn tới Open Mainnet, hãy xem chúng ta có thể xây dựng gì cùng nhau. Trên đây là toàn bộ lời phát biểu của Nicholas trong thông báo ngày Pi Day 1. Xem đến đây, các bạn biết mình đã có thể làm gì cho hệ thống rồi chứ, thay vì ngồi đó mà mong chờ, hay phàn nàn sao lâu đến Open Mainnet thế, hãy hành động, theo lời kêu gọi của Nicholas trong video,
mọi người hãy cùng nhau hành động, để hoàn thành KIC đại trà, để Open Mainnet vào ngày P-Day 2, ngày 28 tháng 6 sắp tới. Ok, mình xin kết thúc video ở đây, nếu video hữu ích, hãy cho P4O một đăng ký, một like, một share để ủng hộ kênh bạn nhé. Xin chào, và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.